Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, hôm nay tôi tiếp tục nói về chủ đề nền giáo dục của chính phủ Việt Nam Cộng Hòa trước giai đoạn 1975 tại miền Nam Việt Nam. Cũng xin nhắc lại những thông tin trong video này chúng tôi trích dẫn từ nguồn tham khảo Wikipedia, từ những hiểu biết cá nhân và những nhân chứng đã từng được học tập tại miền Nam Việt Nam trong giai đoạn này. Hôm nay tôi sẽ nói về tổng quan của nền giáo dục Việt Nam Cộng Hòa trong giai đoạn trước 1975. Kính thưa quý vị, kể từ năm 1917 thì chính quyền thuộc địa Pháp ở Việt Nam đã có một hệ thống giáo dục thống nhất cho cả ba miền Nam, Trung, Bắc và kể cả Lào và Cao Miên. Hệ thống giáo dục thời Pháp thuộc thì có 3 cấp. Thứ nhất là tiểu học, thứ hai là trung học và thứ ba là bậc đại học. Chương trình học là chương trình của Pháp với một chút cái sửa đổi để cho nó phù hợp với hoàn cảnh của Việt Nam lúc đó. Ngôn ngữ ở trong giảng dạy thì dùng tiếng Pháp là ngôn ngữ chính và tiếng Việt là ngôn ngữ phụ. Sau khi chính phủ Việt Nam thành lập vào ngày 17 tháng 4 năm 1945 thì chương trình học của Việt Nam được gọi là chương trình của Hoàng Xuân Hãn, ban hành trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 20 tháng 6 năm 1945 dưới thời chính phủ của Trần Trọng Kim. Và chương trình này thì được đem ra áp dụng ở miền Trung và miền Bắc. Và sau đó vì cái sự trở lại của người Pháp nên chương trình Pháp vẫn còn tiếp tục cho đến giữa thập niên 1950. Đến thời đệ nhất Cộng Hòa thì chương trình Việt mới được áp dụng ở miền Nam để thay thế cho chương trình cũ của Pháp. Và cũng từ giai đoạn này thì các nhà lãnh đạo giáo dục người Việt Nam mới có cơ hội để đóng một cái vai trò là những cái người lãnh đạo trong ngành giáo dục. Và ngay từ những cái ngày đầu thành lập nền đệ nhất Cộng Hòa thì những cái người làm công tác giáo dục ở miền Nam đã bắt đầu xây dựng các cái nền móng đầu tiên cho nền giáo dục. Những vấn đề đó là triết lý giáo dục, mục tiêu giáo dục, chương trình học, các cái tài liệu giáo khoa và các cái phương tiện học tập, vai trò của nhà giáo trong việc giảng dạy cũng như các cơ sở vật chất, trang thiết bị trường học. Tới việc đánh giá kết quả học tập và tổ chức quản trị. Nhìn chung thì người ta thấy rằng cái mô hình giáo dục ở miền Nam Việt Nam trong những cái năm 1970 nó có khuynh hướng xa dần cái ảnh hưởng của Pháp, vốn chú trọng đào tạo một số ít các cái phần tử ưu tú trong xã hội và có cái khuynh hướng thiên về lý thuyết hơn để chấp nhận một nền giáo dục ảnh hưởng Hoa Kỳ có tính cách đại chúng và thực tiễn hơn. Phần thứ hai là tỷ lệ người đi học. Theo Nguyễn Thanh Liêm, cựu Thứ trưởng Bộ Quốc gia Giáo dục Việt Nam Cộng Hòa, thì nền giáo dục Việt Nam Cộng Hòa chỉ tồn tại trong vòng 20 năm từ năm 1955 đến năm 1975 và bị ảnh hưởng nặng nề bởi chiến tranh và những bất ổn chính trị thường xuyên xảy ra. Phần thì do ngân sách eo hẹp, do phần lớn ngân sách quốc gia phải dành cho quốc phòng và nội vụ. Trên 40% ngân sách quốc gia dành cho quốc phòng, khoảng 13% cho nội vụ và chỉ dành khoảng 7 đến 7,5% cho giáo dục. Tuy nhiên, trường lớp đã được phát triển nhanh, đáp ứng được một phần nhu cầu gia tăng nhanh chóng của người dân, đào tạo được một nhóm trí thức có khả năng chuyên môn để xây dựng quốc gia và tạo được sự nghiệp ở các quốc gia phát triển khác. Kết quả này có được là nhờ các nhà giáo có ý thức rõ ràng về sứ mạng, trách nhiệm và dành nhiều tâm huyết đóng góp cho nghề nghiệp. Cũng như nhiều bậc phụ huynh đã đóng góp tài chính cho việc xây dựng cơ sở vật chất, cùng những ý tưởng sáng kiến và nỗ lực mang lại những sự tiến bộ cho nền giáo dục. Tuy nhiên, giáo dục Việt Nam Cộng Hòa vẫn tồn tại nhiều khuyết điểm, tiêu biểu là mạng lưới trường học bị thiếu hụt và mất cân đối, mức độ phổ cập giáo dục khá thấp, số trường trung học và đại học quá ít so với dân số, tỷ lệ trẻ em thất học cao, tỷ lệ người mù chữ vẫn còn khá lớn. Đến năm 1973-1974 thì Việt Nam Cộng Hòa có 20% dân số là học sinh và sinh viên đang đi học trong các cơ sở giáo dục. Con số này bao gồm trên 3 triệu học sinh học tiểu học, trên 1 triệu học sinh trung học và trên 100.000 sinh viên đại học. Đến năm 1975, tổng số sinh viên trong các viện đại học ở miền Nam là khoảng 150.000 người, không tính các sinh viên đang theo học ở Học viện Quốc gia Hành chánh và ở các trường đại học cộng đồng, chiếm khoảng 0,75% dân số. Phần thứ ba là triết lý giáo dục
của nền giáo dục Việt Nam Cộng Hòa trước năm 1975. Năm 1958, dưới thời Bộ trưởng Bộ Quốc gia Giáo dục Trần Hữu Thế, Bộ đã nhóm họp một cái Đại hội Quốc gia Giáo dục lần thứ nhất tại Sài Gòn. Đại hội lần này quy tụ nhiều phụ huynh học sinh, thân hào nhân sĩ, học giả, đại diện của quân đội, chính quyền và các tổ chức quần chúng, đại diện ngành văn hóa và giáo dục từ các cấp tiểu học đến đại học, từ phổ thông đến kỹ thuật. 3 nguyên tắc giáo dục đó là nhân bản, dân tộc và khai phóng được chính thức hóa ở hội nghị này. Đây là những nguyên tắc làm nền tảng cho triết lý giáo dục của Việt Nam Cộng Hòa. Được ghi cụ thể trong tài liệu những nguyên tắc căn bản do Bộ Quốc gia Giáo dục ấn hành năm 1959 và sau đó trong Hiến pháp Việt Nam Cộng Hòa năm 1967. Tuy nhiên, không có văn bản cụ thể hóa cách hiểu 3 nguyên tắc này là như thế nào. Theo Nguyễn Thanh Liêm, trong một công trình nghiên cứu xuất bản tại Santa Ana năm 2006 và theo tài liệu Chính sách văn hóa giáo dục của Hội đồng Văn hóa Giáo dục Việt Nam Cộng Hòa ấn hành năm 1973, những nguyên tắc đó có thể hiểu như sau. Thứ nhất là nhân bản, chủ trương con người có địa vị quan trọng trong thế giới, lấy con người làm gốc, lấy cuộc sống của con người trong cuộc đời làm căn bản, xem con người như một động lực của sự phát triển chứ không phải như một phương tiện hay công cụ phục vụ. Đề cao những giá trị thiêng liêng của con người, chủ trương sự phát triển quân bình và toàn diện của mỗi người và mọi người, triết lý nhân bản chấp nhận có sự khác biệt giữa các cá nhân, nhưng không sử dụng sự khác biệt đó để đánh giá con người, không chấp nhận sự kỳ thị hay phân biệt giàu nghèo, địa phương, tôn giáo, chủng tộc. Với triết lý nhân bản, mọi người có giá trị như nhau và đều có quyền được hưởng những cơ hội đồng đều về giáo dục. Nguyên tắc thứ hai là dân tộc, tôn trọng giá trị đặc thù, các truyền thống tốt đẹp của dân tộc trong mọi sinh hoạt liên hệ tới gia đình, nghề nghiệp và quốc gia. Giáo dục phải biểu hiện, bảo tồn và phát huy được những tinh hoa hay những truyền thống tốt đẹp của văn hóa dân tộc để không bị mất đi hay tan biến trong những nền văn hóa khác. Giáo dục còn nhằm bảo đảm sự đoàn kết và trường tồn của dân tộc, sự phát triển điều hòa và toàn diện của quốc gia. Thứ ba là tinh thần khai phóng. Tinh thần dân tộc không nhất thiết phải bảo thủ, không nhất thiết phải đóng cửa. Ngược lại, giáo dục phải không ngừng hướng tới sự tiến bộ, tôn trọng tinh thần khoa học, mở rộng, tiếp nhận những kiến thức khoa học và kỹ thuật tân tiến trên thế giới, tiếp nhận tinh thần dân chủ, phát triển xã hội, tinh hoa văn hóa nhân loại để góp phần vào việc hiện đại hóa quốc gia và xã hội, làm cho xã hội tiến bộ, tiếp cận với văn minh của thế giới, góp phần phát triển sự cảm thông và hợp tác quốc tế, tích cực đóng góp vào sự phát triển chung của nhân loại. Đó là 3 nguyên tắc triết lý của nền giáo dục Việt Nam Cộng Hòa trước năm 1975 tại miền Nam Việt Nam. Phần thứ tư là mục tiêu giáo dục của nền giáo dục Việt Nam Cộng Hòa. Theo Nguyễn Thanh Liêm thì những mục tiêu giáo dục được đặt ra là để nhằm trả lời cho câu hỏi sau khi nhận được sự giáo dục, những người đi học sẽ trở thành người có thái độ như thế nào đối với cá nhân mình, đối với gia đình, đối với quốc gia, đối với xã hội và nhân loại. Mục tiêu để trả lời những câu hỏi đó như sau. Thứ nhất là phát triển toàn diện mỗi cá nhân, trong tinh thần tôn trọng nhân cách và giá trị của cá nhân học sinh. Giáo dục hướng vào sự phát triển toàn diện của mỗi cá nhân theo bản tính tự nhiên của mỗi người và theo những quy luật phát triển tự nhiên cả về thể chất lẫn tâm lý, cung cấp cho học sinh đầy đủ thông tin và dữ kiện để học sinh phán đoán, lựa chọn. Nhân cách và khả năng riêng của học sinh cũng được lưu ý đúng mức. Thứ hai, phát triển tinh thần quốc gia ở mỗi học sinh, giúp học sinh hiểu biết hoàn cảnh xã hội, môi trường sống và lối sống của người dân, giúp học sinh hiểu biết lịch sử nước nhà, yêu thương đất nước mình, ca ngợi tinh thần đoàn kết, đấu tranh của người dân trong việc chống ngoại xâm và bảo vệ Tổ quốc, giúp cho học sinh biết tiếng Việt và sử dụng tiếng Việt một cách hiệu quả, giúp cho học sinh nhận biết nét đẹp của quê hương xứ sở, những tài nguyên phong phú của quốc gia, những phẩm hạnh truyền thống của dân tộc, giúp học sinh bảo tồn những truyền thống tốt đẹp, những phong tục, những giá trị của quốc gia, giúp cho học sinh có tinh thần tự tin, tự lực và tự lập. Thứ ba là phát triển tinh thần dân chủ và tinh thần khoa học, giúp học sinh tổ chức những nhóm làm việc độc lập, qua đó phát triển tinh thần cộng đồng và ý thức tập thể, giúp học sinh phát triển óc phán đoán với tinh thần và trách nhiệm kỷ luật, giúp phát triển tính tò mò và tinh thần khoa học,
giúp học sinh có khả năng tiếp nhận những giá trị văn hóa của nhân loại. Đó là những nét tổng quan về nền giáo dục của Chính phủ Việt Nam Cộng Hòa tại miền Nam trong giai đoạn trước 1975. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị like, chia sẻ, đăng ký kênh để theo dõi các video về đời sống, văn hóa và tôn giáo của miền Nam Việt Nam trong giai đoạn trước và sau năm 1975. Kính chúc quý vị một ngày mới an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt quý vị.